同样对3000硬炎火志在必得的萧炎顺利金火，瞬间让全场为之惊艳沸腾。出门功法生灵，成功将3色丹雷升级为5色，将掀起惊天波澜。Cũng trong lúc đó, ở tại bên ngoài đan tháp, Tiểu Y Tiên bây giờ đang ở trên một cây cầu nhỏ, gương mặt xinh đẹp kiêu diễm của nàng thì vẫn đang hờ hững nhìn xuống bên dưới, trong đầu không ngừng hiện lên những ký ức liên quan tới Tiêu Viêm. Thế nhưng, đang trong lúc Tiểu Y Tiên thờ ơ nhìn xuống thì đột nhiên xuất hiện một trận rung động làm cô ấy giật mình quay đầu lại. Rất nhanh, Tiểu Y Tiên đã phát hiện ở phía xa xuất hiện từng trận dao động mạnh và không chỉ có nàng, người dân toàn thành cũng biết chuyện đang xảy ra. Không những thế, từ trên trời cao lại không ngừng xuất hiện lôi điện giáng xuống khiến mọi người rơi vào hoảng loạn. Đồng thời vào lúc đó, ở tại cửa vào, sau khi ra lệnh phong bế tinh vực, 3 người Huyền Không Tử vẫn đang hết sức cố gắng để gia cố cho không gian tinh vực khiến nó không bị đổ sụp. Vừa làm, Huyền Y vừa nói, ở bên trong đã có chuyện gì xảy ra vậy? Bản thể Tam Thiên Diệt Viêm Hỏa phát nổ, mau chóng tăng thêm một ít phong ấn, bằng không, một khi tinh vực tan vỡ, toàn bộ Thánh Đan Thành sẽ bị hủy diệt. Đúng rồi, Tiêu Viêm đâu? Hắn còn ở lại bên trong tinh vực. Ngươi nói cái gì? Sao ngươi lại không mang hắn đi ra? Không cần lo lắng, hắn đang cùng linh hồn Tam Thiên Diệt Viêm Hỏa giao chiến, ta tin hắn không phải là người lỗ mãng. Hy vọng lúc đó đi vào không phải thấy một đống tro cốt. Tính Dực Trần ngươi không phải không biết, giận lên thì không có chuyện gì mà hắn không làm được. Dứt lời, 3 người liền gắng sức gia cố phong ấn và phải rất lâu sau, quả cầu trước mắt họ mới từ từ được hàn gắn lại. Thế nhưng ở bên ngoài, vừa tới nơi, nghe được tin Tiêu Viêm đang ở trong đó, Tiểu Y Tiên lại cảm thấy vô cùng lo lắng. Ngay lập tức, cô ấy liền đi tới trách mắng đám người đan tháp. Lúc này, đám người kia cũng chỉ biết im lặng mà thôi. Bất chợt, Tử Nghiên đã đi tới bên cạnh nàng rồi. Tỷ tỷ yên tâm, ta có thể cảm ứng được Tiêu Viêm, hắn vẫn còn sống. Nghe vậy, Tiểu Y Tiên mới bình tĩnh lại hỏi nhỏ, làm sao ngươi cảm ứng được? Long ấn trong cơ thể hắn là do ta gieo xuống, nếu hắn xảy ra chuyện ngoài ý muốn thì long ấn cũng biến mất. Nghe vậy, nữ nhân kia mới bình tĩnh lại, ánh mắt khẽ nhìn vào cánh cửa kia. Cùng lúc này ở bên trong, Tiêu Viêm và Tam Thiên Diệt Viêm Hỏa thì vẫn đang bất động, bên ngoài cơ thể họ có từng đợt hỏa diễm sôi trào. Thế nhưng, ở bên trong linh hồn, hai người lại vừa giao chiến một trận hết sức ác liệt, mỗi lần hai người va chạm, kinh khí lại không ngừng khuếch tán. Và sau một hồi giao chiến, cả hai rốt cuộc cũng tách ra, thanh âm Tam Thiên Diệt Viêm Hỏa vang lên giọng trầm thấp quát: "Nhân loại, người dám cùng ta nhất quyết tử chiến sao?" Nghe vậy, Tiêu Viêm không đáp, bây giờ anh ấy đã huyễn hóa ra một đóa hỏa liên khổng lồ vàng rực và ngồi ở bên trong nó. Ở phía xa, nhìn cảnh tượng này, Tam Thiên Diệt Viêm Hỏa tức giận, ngay lập tức nó đã liền há cái miệng to rồi phóng ra một đạo công kích về phía đóa hỏa liên màu vàng kia. Rất nhanh, ngay khi đoàn ánh sáng kia phóng vào hỏa liên nơi Tiêu Viêm đang tu luyện thì nhất thời một trận rung động cũng liền bạo phát. Giờ khắc đó, từng luồng kinh khí cứ thế khuếch tán ra xung quanh. Tuy nhiên, con hắc long kia có làm gì, Tiêu Viêm vẫn ngồi ở bên trong tu luyện. Thấy công kích của mình không làm thương tổn với Tiêu Viêm, con hắc long kia ngày càng công kích dữ dội hơn. Nhất thời, từng trận dao động cũng liền bạo phát. Thế nhưng càng ngày, kinh khí tản ra càng nhạt đi, có vẻ như Tam Thiên Diệt Viêm Hỏa đã ngày càng yếu. Và tất nhiên, Tam Thiên Diệt Viêm Hỏa cũng tự nhận ra điều này. Thế nhưng, trên miệng nó vẫn không ngừng phun ra hỏa diễm vào quả cầu trước mắt. Ở bên trong quả cầu kia, Tiêu Viêm cũng sớm phát hiện ra điều này. Thế nhưng ở phía đối diện anh ấy, Tam Thiên Diệt Viêm Hỏa kia ngày càng cuồng bạo. Giờ khắc đó, nó đã dồn toàn lực vào luồng ánh sáng kia, tạo thành mũi khoan liên tục khoan vào vòng ánh sáng bao phủ lấy Tiêu Viêm. Và rốt cuộc sau một hồi lâu, vòng ánh sáng kia cũng bị mũi khoan kia bào mòn, dẫn tới quả cầu kia dần xuất hiện những vết nứt, năng lượng ngày càng gia tăng. Ở bên ngoài, 3 người Huyền Không Tử cũng cảm ứng được năng lượng bên trong tinh vực đang dao động, thì ngày càng rót nhiều năng lượng vào quả cầu trước mắt, nhiều hơn để bảo vệ tinh vực không cho nó bị đổ sập. Thế nhưng ở bên trong đóa hỏa liên kia, sau một hồi chịu đựng, Tiêu Viêm đột nhiên gầm lên quát: "Hiện tại cũng nên đến lượt ta rồi." Lời của anh ấy vừa dứt, một luồng hơi thở sắc bén giống như cơn bão thổi bùng ra. Chỉ trong nháy mắt, khi quả cầu kia tan vỡ cũng là lúc Tiêu Viêm ngưng tụ một quyền, chỉ trong nháy mắt đã liền đấm ra rồi phá nát đạo ánh sáng đang phóng tới người mình. Chưa hết, sau khoảnh khắc đó, khi con hắc long kia còn chưa kịp định thần, Tiêu Viêm đã lập tức dùng nham thạch ở nơi này hợp lại rồi nhốt nó vào bên trong. Thế nhưng chẳng được lâu, tích tắc sau, khối nham thạch khổng lồ đã từ từ giãn nứt, kinh khí cùng những âm thanh trầm thấp liên tục tỏa ra. Bất chợt ầm lên một tiếng, một luồng ánh sáng chói mắt đột nhiên xuất hiện. Ngay sau đó, 9 con cự long khổng lồ đột nhiên lao ra, rồi theo luồng ánh sáng kia lao thẳng về phía Tiêu Viêm. Đối diện với 9 con hắc long kia, Tiêu Viêm trên tay long ấn sáng lên. Anh ấy như một viên thạch màu vàng, tạo thành mũi tên đã liềm vọt về phía trước. Cứ thế vừa lao tới, hai bên vừa gầm lên những tiếng thét chói tai. Giờ khắc đó, không gian nơi này như chia làm hai nửa vàng và tím. Và rốt cuộc, khoảnh khắc 9 con hắc long lao tới va chạm, cùng Tiêu Viêm cũng tới. Tích tắc ngắn ngủi trôi qua, một vụ nổ ầm ầm kinh thiên động địa vang vọng 9 tầng trời bạo phát. Sau một hồi giằng co, Hoa Long bất chợt nổ mạnh trên thân thể Tiêu Viêm, ngọn lửa mang nhiệt độ kinh khủng liên miên không dứt.
Thế nhưng Tiêu Viêm vẫn không hề hấn gì, chỉ thấy trong tay long ấn sáng rực kia ngày càng tỏa ra ánh sáng chói lóa, ngắn ngủi vài cái chớp mắt, cả một vòng biển lửa xung quanh đều tiêu thất trong vòng không gian của long ấn. Ngay lúc đó, cả cánh tay Tiêu Viêm lại từ từ thẩm thấu ra một loại tử hắc sắc hỏa diễm. Nhìn Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa lộ ra vẻ khủng hoảng, Tiêu Viêm mỉm cười nói: "Ngươi thua rồi." Dứt lời, chỉ thấy con hắc long kia quay đầu bỏ chạy thì Tiêu Viêm đã áp sát, long ấn kia chiếu vào cơ thể nó làm hắc long từ từ biến nhỏ lại. Cứ như thế, cuối cùng nó hóa thành một tia tử hắc hỏa mang bị hút vào kim quang của long ấn trong lòng bàn tay Tiêu Viêm. Hít sâu một hơi, Tiêu Viêm từ từ tỉnh táo lại, trong tròng mắt hai màu lóe lên một đạo kim quang, nhìn về phía con hắc long khổng lồ trước mắt. Sau đó, bàn tay có long ấn màu vàng rực kia cũng liệt chạm vào mi tâm của nó, trên miệng đồng thời nói: "Yên tâm đi, ta sẽ không bôi nhọ thanh danh của ngươi trên bảng dị hỏa đâu." Lời vừa dứt, con hắc long kia liền biến mất, nó hóa thành một luồng hỏa diễm lơ lửng giữa không trung. Thấy vậy, Tiêu Viêm hít sâu một hơi, sau đó anh ấy liền thu luồng hỏa diễm kia vào tay rồi ngồi xuống, xong xuôi, anh ấy cũng liền tiến hành hấp thu nó. Nhất thời, khi hỏa diễm vừa nhập thể liền khiến cơ thể Tiêu Viêm nóng bừng, rất nhanh, Tiêu Viêm cũng điều khiển nó và đưa tới không gian phần quyết. Cũng trong lúc đó ở tại bên ngoài, sau thời gian rất lâu không thấy Tiêu Viêm trở ra mà không gian trong tinh vực cũng yên ắng lại, ba vị cự đầu của đan tháp vô cùng lo lắng. Trong thời gian đó, Huyền Không Tử cũng thử đi vào những chỉ nháy mắt sau, ông đã phải trở ra vì không thể chịu nổi nhiệt độ bên trong. Thế vậy, đám người Tiểu Y Tiên vô cùng lo lắng, thế nhưng cũng nhờ long ấn vẫn còn đang lóe sáng kia, hy vọng của họ vẫn chưa hết. Theo ánh mắt mọi người nhìn vào bên trong, ở trong không gian nóng bỏng mà tĩnh mịch kia, bất chợt xuất hiện một đạo thân ảnh như pho tượng đang ngồi trên một đóa hỏa liên. Bên trong cơ thể hắn, từng luồng năng lượng mãnh liệt đang không ngừng dao động. Đồng thời vào lúc đó, trên mi tâm của Tiêu Viêm lại đột nhiên có một con tiểu hắc long chui ra, rồi từ từ hóa khổng lồ. Sau đó, nó gào thét rồi không ngừng há miệng thu hỏa diễm xung quanh vào trong miệng của mình. Càng ngày, tử hắc hỏa diễm bị cự long cắn nuốt càng nhiều, màu tím trên thân thể cũng có vẻ càng nồng đậm hơn. Cuối cùng, khi cự long thôn phệ đủ tử hắc hỏa diễm mới cảm thấy thỏa mãn, thân thể cao lớn từ từ thu nhỏ lại, rồi từ từ biến mất vào mi tâm của Tiêu Viêm. Và chỉ ít giây sau, hai tròng mắt đã đóng chặt hơn nửa năm cuối cùng cũng mở ra, một hơi thở nóng dị thường chậm rãi theo yết hầu Tiêu Viêm phụt lên. Theo ngụm khí này phun ra, thì vẻ cổ đồng trên thân thể Tiêu Viêm cũng từ từ thu liễm. Tiêu Viêm chậm rãi cúi đầu, nắm chặt hai bàn tay, phù một tiếng, một ngọn lửa màu nâu tím liền tuôn ra, rồi xuất hiện trên lòng bàn tay. Đây chính là dị hỏa mới của hắn, nó sinh ra từ ba loại dị hỏa, đó là Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa, Thanh Liên Địa Tâm Hỏa cùng Vẫn Lạc Tâm Viêm dung hợp mà thành. Tới đây, Tiêu Viêm hít sâu một hơi cười nhẹ nói: "Cuối cùng cũng thành công rồi sao?" Dứt lời, ánh mắt Tiêu Viêm nhìn vào dị hỏa trước mắt mà nở một nụ cười nhẹ. Bất chợt, anh ấy lẩm bẩm nói: "Hỏa diễm này là do ba loại dị hỏa dung hợp mà thành, ngày sau dị hỏa này liền gọi là Tam Thiên Liên Tâm Hỏa đi." Nói xong, Tiêu Viêm thu dị hỏa lại thì đột nhiên, từ trong người anh ấy, một luồng năng lượng kinh người bạo phát, làm xung quanh đất đá cũng bị phá tan. Giờ phút đó, Tiêu Viêm cảm giác năng lượng trong người ầm ầm trào dâng, đến khi bình tĩnh lại, Tiêu Viêm kinh ngạc thốt lên nói: "Cửu Tinh Đấu Tông, ta đột phá tới Cửu Tinh Đấu Tông rồi sao?" Nói tới đây, Tiêu Viêm vô cùng vui sướng. Và liệu rằng tập 128 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!